Đức Phật. Vào ngày trăng tròn tháng 5 năm 623 trước Tây Lịch, một hoàng tử thuộc bộ tộc Thích Ca của Ấn Độ tên là Tất Đạt Đa, họ Cồ Đàm, đã ra đời tại một vùng ở xứ Nepal, là đấng được xem như bậc thầy của tôn giáo vĩ đại nhất trên thế giới. Được nuôi dưỡng trong cảnh xa hoa và hấp thụ một nền giáo dục xứng đáng với một vị hoàng tử, như mọi người, thái tử đã lập gia đình và có một con. Bản tính ưa trầm tư và lòng từ bi bao la của thái tử đã không cho phép thái tử hưởng thụ những thú vui vật chất nhất thời ở cung điện hoàng gia. Thái tử không hề biết buồn khổ, nhưng người cảm thấy xót thương sâu xa cho sự khổ đau của nhân loại. Mặc dù sống trong cảnh giàu sang phú quý, nhưng thái tử đã ý thức được tính phổ cập của sự khổ đau. Cung điện với mọi thú vui thế gian không còn là nơi sống thích đáng cho vị hoàng tử đầy lòng từ bi này nữa. Thời gian thuận tiện đã đến để thái tử xuất gia. Nhận thức được sự hư ảo, phù hoa của những thú vui khoái lạc, vào năm 29 tuổi, thái tử từ bỏ mọi dục lạc trần gian để đắp lên mình mảnh y vàng giản dị của nhà tu khổ hạnh. Một mình, không một đồng dính túi, lang thang đây đó để đi tìm chân lý và sự an lạc. Đó là một cuộc từ bỏ lịch sử vô tiền khoáng hậu, vì thái tử đã đi tu không phải lúc tuổi về già, mà là đang độ thanh xuân. Không phải trong cảnh nghèo khổ, mà là giàu sang. Như thời xưa, người ta tin tưởng rằng không có sự giải thoát nào có thể đạt tới, trừ phi con người sống một đời sống hết sức khắc khổ. Thái tử cũng đã áp dụng liên tục mọi hình thức tu hành cực kỳ khổ hạnh. Thái tử đã thực hiện một nỗ lực phi thường trong suốt 6 năm trường. Thân hình thái tử gầy ốm đến chỉ còn một bộ xương. Thái tử càng hành hạ xác thân bao nhiêu thì mục tiêu giải thoát càng xa người ấy bấy nhiêu. Những sự khổ hạnh cực nhọc và không kết quả mà thái tử thực hành liên tục đã tỏ ra hoàn toàn vô ích. Thái tử bây giờ nhận thức được trọn vẹn qua kinh nghiệm bản thân về sự quá vô ích của hành động ép sát đã làm gầy yếu thân thể và gây nên sự sút kém tinh thần. Do lợi ích có được từ kinh nghiệm vô giá này của mình, thái tử cuối cùng đã quyết định theo con đường độc lập, tránh cả hai cực đoan của sự quá dục lạc và quá ép sát. Điều trước làm trì chậm sự tiến bộ tinh thần, và điều sau làm giảm sút trí tuệ của hành giả. Con đường mới Ngài tự mình tìm ra là trung đạo, mà sau này đã trở thành một trong những đặc tính nổi bật ở giáo lý của Ngài. Một buổi mai an lành, trong lúc Ngài đang chú tâm thiền định, không được sự giúp đỡ và chỉ dẫn của bất cứ siêu lực nào, duy nhất chỉ dựa vào nỗ lực và trí tuệ của mình, Ngài đã đoạn diệt tất cả phiền não, thân tâm thanh tịnh, quan sát sự vật đúng như thật và chứng đạo giác ngộ thành Phật vào lúc tròn 35 tuổi. Lúc mới sinh ra, Ngài không phải là một vị Phật, nhưng Ngài đã thành Phật do nỗ lực tu tập của chính Ngài. Như sự hiện thân hoàn toàn của những đức hạnh mà Đức Phật đã thuyết dạy, vốn sẵn có trí tuệ sâu xa, cùng với lòng từ bi bao la, Ngài đã dùng quãng đời quý báu còn lại của mình để phục vụ cho nhân loại, cả bằng hành động, gương mẫu, cũng như lời giáo huấn, không bị chi phối bởi lý do cá nhân nào khác. Sau 45 năm trường, thành công giáo hóa, Đức Phật như tất cả mọi người không chống lại được luật vô thường tàn ác. Và cuối cùng, trước khi nhập diệt vào năm 80 tuổi, Ngài đã khuyên hàng đệ tử hãy nhận đem giáo pháp của Ngài làm thầy. Đức Phật là một người như chúng ta. Ngài sinh ra là một con người, sống đời sống con người,
và đã từ giã cõi đời như tất cả mọi người. Mặc dù là con người, Ngài đã trở thành một nhân vật siêu phàm, nhưng Ngài không bao giờ tự nhận cho mình là thần linh. Đức Phật đã nhấn mạnh vào điểm quan trọng này và đã không lưu lại một điều gì để bất cứ ai có thể nhầm lẫn nghĩ rằng Ngài là một thần linh bất tử. May mắn là không có sự thần thánh hóa trong trường hợp của Đức Phật. Tuy nhiên, tưởng nên ghi nhận rằng không có một vị giáo chủ nào thật là vô thần như Đức Phật, nhưng cũng không có ai có đặc tính thần linh như Ngài. Đức Phật không phải là hóa thân của vị thần Vishnu của Ấn Độ giáo như một số người tin tưởng. Ngài cũng chẳng phải là đấng cứu thế mà có thể tự cứu rỗi những kẻ khác bằng sự giải thoát của cá nhân Ngài. Đức Phật khuyên dạy các đệ tử của Ngài hãy nương tựa vào chính họ để tìm giải thoát, vì cả hai sự thanh tịnh hay nhiễm ô, phiền não đều tùy thuộc ở chính mình. Để làm sáng tỏ sự tương quan giữa Ngài với các đệ tử, cũng như nhấn mạnh đến điều trọng yếu của đức tính tự tin và nỗ lực cá nhân, Đức Phật đã dạy một cách rõ ràng là các con nên tự mình cố gắng, còn các Đức Như Lai chỉ là những bậc thầy. Đức Phật chỉ rõ con đường và dành cho chúng ta tự ý đi theo con đường đó để đạt tới sự thanh tịnh, giải thoát. Nương vào kẻ khác để tìm sự giải thoát là tiêu cực, nhưng dựa vào chính mình là tích cực. Trông cậy vào người khác có nghĩa là đầu hàng trước nỗ lực của chính mình. Nhằm khuyên các Phật tử của Ngài nên biết tự chủ, Đức Phật đã dạy trong kinh Bát Niết Bàn như sau: hãy làm những hòn đảo cho chính các ngươi, hãy làm một nơi ẩn náu cho chính các ngươi, đừng tìm chốn nương tựa nào ở kẻ khác. Những lời dạy ý nghĩa này là một sự đề cao con người. Điều ấy cho thấy sự tự cố gắng để thành đạt mục đích của mình là cần yếu như thế nào, cũng như nông nổi và vô ích ra sao khi chúng ta tìm sự giải thoát qua các đấng cứu rỗi có từ tâm, cùng mong cầu hạnh phúc hão huyền ở kiếp sau qua sự chuộc tội của các thần linh tưởng tượng, hoặc do sự lặng lẽ cầu nguyện và những cuộc tế lễ vô nghĩa. Hơn nữa, Đức Phật không giành độc quyền giác ngộ, mà thật vậy, đó không phải là đặc quyền của bất cứ nhân vật đặc biệt nào. Ngài đã đạt tới cái quả vị khả hữu cao nhất của sự toàn thiện mà bất cứ người nào cũng có thể ước mong. Và không có tâm ích kỷ của một bậc thầy, Ngài đã chỉ bày con đường đạo chân chính để dẫn đưa chúng ta tới đích. Theo giáo lý của Đức Phật, ai cũng có thể mong cầu cái quả vị tối thắng của sự toàn thiện đó, nếu họ thực hiện được một sự cố gắng cần thiết. Đức Phật không lên án mọi người bằng cách xem họ như những kẻ tội lỗi xấu xa. Trái lại, Ngài đã cho họ niềm vui khi dạy rằng bản tâm họ vốn là thanh tịnh. Theo quan niệm của Đức Phật, thế giới con người không độc ác, nhưng thế giới ấy đã bị lầm lạc bởi vô minh. Thay vì làm chán nản các đệ tử của Ngài và dành riêng địa vị cao quý ấy cho chính mình, Đức Phật đã khuyến khích và khuyên họ noi gương Ngài, vì sự giác ngộ tiềm ẩn nơi mọi người. Nói cách khác, tất cả chúng sanh đều có khả năng thành Phật. Người có tâm nguyện trở thành Phật gọi là Bồ Tát, mà theo nghĩa đen là chúng sanh đã giác ngộ. Lý tưởng Bồ Tát là tiến trình của một cuộc sống cao đẹp và tinh khiết nhất mà nó được hiến dâng cho thế giới vị kỷ này. Có gì siêu việt hơn một cuộc sống lợi tha và thanh tịnh? Từ một con người, Ngài đã thành Phật và thuyết giảng cho thế giới biết về những tiềm năng phi thường cùng mọi tài năng sáng tạo của con người. Thay vì đặt trên con người một thượng đế toàn năng vô hình là đấng chuyên quyền kiểm soát số phận của nhân loại, và bảo họ nên khép nép rụt rè trước thần quyền tối thượng,
Đức Phật đã nâng cao phẩm giá của loài người. Chính Đức Phật dạy rằng con người có thể thành đạt sự giải thoát và thanh tịnh do nỗ lực tu tập của chính mình, mà không cần dựa vào một đấng thần linh bên ngoài, cũng như khỏi phải nhờ đến các tu sĩ. Chính Đức Phật đã giảng truyền cho thế giới ích kỷ chúng ta có cái lý tưởng cao siêu của sự cứu giúp lợi tha. Ngài đã chống lại tệ đoan phân chia giai cấp suy đồi ở Ấn Độ và khuyên dạy về sự bình đẳng giữa người và người, cũng như cho con người những cơ hội bình đẳng tự giúp mình làm tăng phẩm giá trong mọi tầng lớp xã hội. Đức Phật tuyên bố rằng cánh cửa thành công và thịnh vượng phải rộng mở cho tất cả mọi người trong mọi hoàn cảnh của cuộc sống, dù cao thấp, hiền lương hay tội lỗi, nếu họ quyết tâm cải thiện nếp sống, cầu mong đạt tới sự toàn thiện. Không phân biệt giai cấp, màu da hay chức vị, Đức Phật đã thành lập cho cả hai giới nam lẫn nữ một giáo hội dân chủ, gồm những người không có gia đình, giới xuất gia. Đức Phật không cưỡng bách tín đồ phải làm nô lệ vào giáo lý của Ngài hay cho chính Ngài, mà Đức Phật đã ban cho họ hoàn toàn có quyền tự do tư tưởng. Bằng lời nói an ủi, Đức Phật khuyên giải gia đình có người mất. Ngài chăm sóc bệnh nhân bị bỏ rơi. Ngài giúp đỡ người nghèo không ai ngó tới. Ngài nâng cao đời sống của những tên lừa đảo, cải hoán cuộc đời tội lỗi của các phạm nhân. Ngài khuyến khích người yếu đuối, làm đoàn tụ kẻ chia ly, giáo hóa cho người vô minh, soi sáng kẻ mê muội, hướng dẫn người dốt nát, nâng đỡ người thấp hèn và tăng cao phẩm giá người cao quý. Người giàu lẫn người nghèo, người hiền lương cũng như tội lỗi, thấy đều kính yêu Ngài. Những nhà vua độc tài cũng như chánh trực, các hoàng tử và quý tộc tiếng tăm lẫn vô danh, những nhà triệu phú hào hiệp cũng như keo kiết, những học giả kiêu căng lẫn khiêm tốn, những kẻ ăn xin khốn cùng, hạng phu quét đường bị áp chế, những tên sát nhân hung bạo lẫn gái giang hồ bị khinh miệt. Tất cả đều hưởng lợi lạc qua những lời dạy đầy trí tuệ và từ bi của Ngài. Gương lành cao quý của Đức Phật là nguồn gợi cảm cho tất cả mọi người. Nét mặt trầm tĩnh và từ bi của Ngài là một cảnh tượng bình an đối trước những cái nhìn đầy thành kính. Bức thông điệp hòa bình và từ bi của Đức Phật đã được mọi người đón nhận với niềm hoan hỷ vô biên và là nguồn lợi lạc miên trường cho những ai có duyên may được nghe và thực hành theo giáo lý đó. Bất cứ nơi nào giáo pháp của Ngài được thấm nhuần, nó lưu lại một ảnh hưởng lâu dài trong tâm tính của mỗi dân tộc. Sự phát triển về văn hóa của mọi quốc gia Phật giáo là chính nhờ ở giáo lý cao siêu của Đức Phật. Thật vậy, tất cả những nước theo Phật giáo như Tích Lan, Miến Điện, Thái Lan, Campuchia, Việt Nam, Lào, Nepal, Tây Tạng, Trung Hoa, Mông Cổ, Đại Hàn, Nhật Bản đều được trưởng thành trên nền tảng của Phật giáo. Mặc dù hơn 2.500 năm đã trôi qua kể từ ngày nhập diệt của Đấng Thế Tôn vĩ đại nhất này, nhưng nhân cách độc đáo của Ngài vẫn còn gây ảnh hưởng lớn lao đối với tất cả những ai tìm hiểu về Ngài. Ý chí sắt đá, trí tuệ cao siêu, tình thương bao la, lòng từ bi vô hạn, sự cứu giúp vị tha, hành động xuất gia lịch sử, sự hoàn toàn thanh tịnh và thu hút của nhân cách. Những phương pháp đạo đức mà Ngài áp dụng để truyền bá giáo lý và sự thành công tối hậu của Ngài. Tất cả những yếu tố ấy đã khiến cho 1/5 nhân loại của thế giới này tôn thờ Ngài như vị giáo chủ siêu việt nhất của họ. Để tỏ lòng tôn kính chân thành đối với Đức Phật, Sri Radha Krishnan viết: nơi Đức Phật Cồ Đàm, chúng ta nhận thấy một bậc thầy trí tuệ của người Đông Phương. Ngài không đứng sau bất cứ nhân vật nào về mặt gây ảnh hưởng,
trong tư tưởng và đời sống của nhân loại. Mọi người đều sùng kính, tôn Ngài như vị sáng lập một tôn giáo cổ truyền, không kém thâm sâu huyền diệu hơn bất cứ đạo giáo nào khác. Đức Phật thuộc về lịch sử của tư tưởng thế giới và là di sản chung của tất cả những người đạo đức, bởi vì xét về mặt trí thức toàn vẹn, phẩm hạnh trang nghiêm và giác ngộ tinh thần, Ngài chắc chắn là một trong những nhân vật vĩ đại nhất của lịch sử. Trong quyển Ba nhân vật vĩ đại nhất của lịch sử, nhà học giả Wells ghi nhận như sau: nơi Đức Phật, các bạn thấy rõ ràng Ngài là một nhân vật giản dị chân thành, một mình tự lực phấn đấu cho ánh sáng, một nhân vật sống, chứ không phải là thần thoại. Ngài đã truyền lại cho nhân loại một bức thông điệp đầy tính cách phổ biến. Nhiều tư tưởng hiện đại cao đẹp nhất của chúng ta đều phù hợp gần gũi với giáo lý ấy. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đau phiền não đều do lòng vị kỷ gây ra. Con người trước khi có thể trở nên thanh tịnh phải chấm dứt sống cho các giác quan hay cho chính mình, rồi họ mới trở thành một bậc đại nhân. Tại thời điểm 500 năm trước Chúa Giêsu, Đức Phật đã dạy con người đức tính vị tha bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau. Trong vài phương diện, Đức Phật gần gũi hơn với chúng ta và đáp ứng được nhu cầu của chúng ta. Đức Phật cũng tỏ ra sáng suốt hơn Chúa Giêsu trong sự quan tâm phục vụ cho con người chúng ta và ít mơ hồ hơn đối với vấn đề trường tồn bất tử của kiếp nhân sinh. Thánh Hilaire ghi nhận Đức Phật đã thuyết giảng cái gương mẫu toàn hảo của mọi điều đạo đức, và trong đời sống của Ngài không thấy có một vết nhơ nào. Còn ông Fausborn tán dương Ngài như sau: càng hiểu biết Ngài, tôi càng kính mến Ngài. Vậy, một tín đồ khiêm tốn của Đức Phật cũng sẽ nói: càng hiểu biết Ngài, tôi càng quý mến Ngài. Càng quý mến Ngài, tôi càng hiểu biết.